quá trời chim nó bay đậu kìa. It's a lot of birds over here too. Blackbirds. Quá trời. Nó đã nên không có sợ mình nữa ha. Flying off on my... Look at that park of my car. Yeah. Chim mà nó đậu lên. Quá trời chim. Woo. Trời này sắp rồi. Sắp mưa làm sao mà chim nó đã đến đây đậu quá trời. À. Cheesecake Factory AM Target. It's a western. À, chim nó đậu ngon lành đó. It's a lot of bird, black bird. All right.